Ngày 20 tháng 5 năm 2022 thêm 1.587 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 20 tháng 5 cho biết có 1.587 ca mắc mới COVID-19 tại 51 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi bệnh gần gấp 5 lần số mắc mới. Có 2 trường hợp tử vong tại Tây Ninh và Trà Vinh tính từ 16 giờ ngày 19 tháng 5 đến 16 giờ ngày 20 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.587 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 128 ca so với ngày trước đó. Tại 51 tỉnh, thành phố có 1.380 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 373, Phú Thọ 102, Vĩnh Phúc 92, Nghệ An 66, Yên Bái 65, Quảng Ninh 64, Tuyên Quang 60, Quảng Bình 59, Đà Nẵng 49, Bắc Ninh 48. Lào Cai 46, Hải Dương 46, Sơn La 43, Thái Bình 41, Thái Nguyên 40, Bắc Cạn 33, Thành phố Hồ Chí Minh 31, Quảng Trị 25, Lâm Đồng 24, Hà Tĩnh 23, Hưng Yên 23, Lai Châu 21, Hà Nam 19. Hà Giang 17, Lạng Sơn 16, Nam Định 15, Quảng Ngãi 15, Hòa Bình 15, Bắc Giang 14, Ninh Bình 13, Thanh Hóa 11, Cao Bằng 10, Điện Biên 10, Bình Phước 8, An Giang 6, Cà Mau 6. Bình Thuận 5, Bà Rịa Vũng Tàu 5, Gia Lai 4, Khánh Hòa 3, Long An 3, Vĩnh Long 3, Bình Định 3, Ninh Thuận 2, Tây Ninh 2, Trà Vinh 2, Thừa Thiên Huế 2, Đồng Nai 1, Bến Tre 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nghệ An -60, Hải Phòng -31, Bình Dương -20. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +48, Hà Tĩnh +23, Đà Nẵng +19. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.708 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.706.111 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.163 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.698.354 ca. Trong đó có 9.387.215 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.597.114, Thành phố Hồ Chí Minh 609.131, Nghệ An 483.942, Bắc Giang 387.504, Bình Dương 383.759. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 7.151 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.390.032 ca. Thở oxy qua mặt nạ 182 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 19 ca. Thở máy không xâm lấn 5 ca. Thở máy xâm lấn 13 ca. ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 19 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 20 tháng 5 ghi nhận 2 ca tử vong tại Tây Ninh 1, Trà Vinh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 19 tháng 5 có 658.999 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 218.799.777 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.126.724 liều, mũi 1 là 71.471.429 liều, mũi 2 là 68.700.170 liều. Mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 15.161.374 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 41.228.531 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 59.087 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.420.852 liều. Mũi 1 là 8.925.005 liều, mũi 2 là 8.495.847 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.252.201 liều, mũi 1 là 3.240.970 liều, mũi 2 là 11.231 liều.